Chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh của mình. Thì cái video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với một chủ đề, đó là chọn CPU cho main và cũng là chọn main cho CPU. Thì hơi đổ não nha. Thì đây là cái vấn đề mình nghĩ là được rất là nhiều người quan tâm. Thì thời gian vừa qua thì cũng có người gọi điện nhắn tin cho mình là anh ơi, bạn ơi, em ơi, anh có con CPU này thì chọn cái con main gì cho nó phù hợp. Thì đâu phải lúc nào mình cũng phải nhớ hết tất cả cái con chip mà phù hợp với cái main này, hoặc là cái main này thì chọn con chip gì. Thì trong cái video ngày hôm nay thì mình xin định hướng cho mọi người là cách để mình chọn được một con CPU phù hợp với con main, hoặc là mình có một con main là mình có thể chọn được cái con CPU phù hợp cho nó. Thì mọi người hãy xem tiếp video để theo dõi cách chia sẻ của mình nha. Rồi, mời mọi người. Rồi, như cái tựa đề video mình đã nói thì bây giờ là cách chọn main cho CPU và cũng như là cách chọn CPU cho main. Thì mình sẽ demo trên máy tính nha. Đây là cái một xíu kinh nghiệm của mình thôi, chia sẻ cho mọi người. Rồi, đây là kênh của mình. Thì mọi người xem video thì cho mình xin một đăng ký kênh. Mà đến lúc cái đăng ký kênh đó là cái động lực để cho mọi người, cái động lực để cho mình chia sẻ những gì mình biết cho mọi người nha. Rồi, bây giờ mình xin chia sẻ cái cách mà chọn CPU cho main đi. Ví dụ bây giờ mình có một con main, bây giờ mình sẽ tra trên Google. Ở đây ví dụ như mình có, mình vừa gõ trên Google thì nó main Asus H510 MK. Rồi, thì đầu tiên ví dụ như mình có một con main Asus H510 MK thì mình cứ vào trang chủ của con main này. Rồi bây giờ hiện tại là mình đang vào trang chủ của con main Asus H510. Mình sẽ xem cái thông tin của con này. Con này hiện tại là socket là LGA 1200. Rồi mình chỉ nhớ đó là mình ghi gắt trong đầu, mình ghi trong đầu đó là con này là socket. Cái socket là cái phần để mình gắn với CPU này. Socket là 1200. Rồi được chưa? Mình sẽ xem một số thông tin của nó. Bây giờ mình sẽ chuyển qua phần chi tiết kỹ thuật đi. Trong đây nó sẽ giới thiệu đó là model là H510, hỗ trợ CPU này. Tiếp theo quan trọng một điều ở đây là mình chỉ phân tích, mình chỉ chia sẻ cho mọi người định hướng bên cái phần là CPU Intel thôi nha. Còn CPU AMD hay là Xeon gì đó thì qua một phần khác đi. Thì ở đây tôi thấy là socket LGA 1200 của con Asus H510 MK này thì nó sẽ xử lý được con Intel Core i thế 11, thế hệ 11, thế hệ 11, thế hệ 10, Pentium, Celeron. Rồi tiếp theo mình sẽ kéo xuống bộ nhớ của nó. Quan trọng là nè, bước quan trọng mọi người chú ý nè, quan trọng đó là hỗ trợ RAM DDR4 nha. Mình sẽ xem cái bus của nó này, bus là 3002 này, 2933 này, 2008, 2006, 2004, 2133. Mọi người nhớ nha. Main LGA socket 1200 hỗ trợ DDR54 rồi nha, mua DDR53 là chết. Ở đây thì người ta cũng có giới thiệu là support Intel memory thế hệ thế hệ 11 này, người ta thí dụ là i7, i9 này. Cái này là thế hệ 10 thì sẽ hỗ trợ maximum là DDR54 2006. Thế hệ 11 hỗ trợ là 2009, 2008, 2006, 2004. Thế hệ 11 sẽ hỗ trợ nhiều hơn. Rồi, mọi người nhớ là DDR4 nha. Thế hệ 10 sẽ hỗ trợ là 2006, có nghĩa là từ từ mình sẽ chỉ cho mọi người cách tìm con Intel thế hệ 10 này. Rồi kéo xuống. Cái này là khi cái mở rộng PCI. Thì mọi người cần, ví dụ như mọi người thích con Asus H510 MK này thì mọi người có thể tìm hiểu thử đó có bao nhiêu khe PCI, PCI 16, PCI rồi lưu trữ này, có bao nhiêu cái cổng cắm M2 SATA này, rồi internet là gì USB. Mình đang tìm một cái phần quan trọng. Rồi mọi người cứ vào cái mình muốn tìm hiểu một cái dòng máy nào thì mọi người cứ vào cái trang chủ của nó nha. Rồi một phần quan trọng nữa đó là mình sẽ chuyển qua cái tab hỗ trợ nè. Đây, trong tab hỗ trợ mọi người chú ý cái dòng đầu tiên cho mình, CPU nè, có nghĩa là cái này nó sẽ liệt kê ra tất cả các con CPU mà nó sẽ hỗ trợ trên cái main này đó, mọi người thấy không? Từ dòng Celeron nè,
Celeron bắt đầu chuyển qua Core i3 thế hệ 10, Core i3 thế hệ 10, Core i3, Core i5, Core i7, Core i9, rồi có cả dòng Pentium nữa. Tất cả nó đều liệt kê trong này, mọi người cứ lên trang chủ nó tham khảo. Đây là mình ví dụ là mọi người có một con main H510 thì không biết nó hỗ trợ cái con CPU gì, thì mọi người vào trang chủ, vào phần hỗ trợ thì nó sẽ liệt kê ra tất cả các con CPU mà con main này nó hỗ trợ. Rồi ở đây mình ví dụ là con main Asus H510. Rồi bây giờ ví dụ mình vào cái trang chủ của Giga đi. Ở đây thì có thể là mình sẽ làm demo trên hai dòng main đó là Asus và Giga, có thể là MSI hay là gì đó, thì mọi người có thể tham khảo thêm. Ở đây thì mình chỉ định hướng cho mọi người là cái cách để mình tìm cái con CPU nó phù hợp với con main, hoặc là tìm con main nó phù hợp với con CPU thôi. Rồi ví dụ như giờ mình vào trang chủ của Giga, Gigabyte mình sẽ vào trang chủ đi, mình sẽ kiếm đại một con main nào đó thì mình sẽ tìm con CPU cho mọi người xem. Rồi mình sẽ tìm bên phần sản phẩm, bên bo mạch chủ thì mình tới đại đi, Aorus cũng được, Euro mà Gigabyte đi. Rồi mình hồi nãy là mình làm con N10 rồi, bây giờ mình sẽ làm con khác đi. Bây giờ mình sẽ tìm con H310 thì quen quá rồi. Mình sẽ thử con H610. H610 mình sẽ coi cái quan trọng là mình coi cái socket của nó này. Mình sẽ tìm ở đây mình sẽ thấy là support thế hệ 12, 13, 12 Intel Core i. Rồi con này DDR5 nha, RAM 5 rồi nha. Rồi mình sẽ mình sẽ bấm qua đặc điểm kỹ thuật, mình cũng không cần kéo xuống dưới làm gì. Rồi mình sẽ xem đặc điểm kỹ thuật. Đây là cái chỗ mình cần tìm này, LGA 1700 socket này, có nghĩa là socket của nó là 1700 này. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển qua cái tab hỗ trợ của nó luôn. Mình chờ tí xíu cho bạn lót. Rồi bên tab hỗ trợ này, phần đầu tiên nó vận tải về này, qua phần thứ hai nó có CPU hỗ trợ. Đó, đây thì nó sẽ liệt kê tất cả con CPU mà cái con main này nó hỗ trợ nha, từ con Celeron, Pentium tới Core i3, i5, i7, i9 luôn. Thì mọi người thoải mái mà có thể là mình lựa chọn cái con CPU cho cái main này. Rồi ở đây thì ở đây là cái bus của con CPU này, đây là bộ nhớ kết này, ở đây là con card đồ họa nó tích hợp lên con CPU luôn, Intel UHD Graphics 7700. Mấy cái con NA, mấy chỗ NA này là nó không có card đồ họa nha mọi người, nó không có card có nghĩa là nó không có tích hợp cái card đồ họa trên con chiếc CPU. Thì cái dòng có chữ, nói chung là có chữ F, có chữ F này thì mọi người phải mua về thì phải có card đồ họa thì nó mới xuất hình được, có nghĩa là phải có card đồ họa rời. Còn cái dòng chữ K này có nghĩa là Epson, như chữ T này tiết kiệm điện năng gì đó. Mọi người thấy cái watt của nó này, cái TDP này, cái dòng Tây này, dòng T này có 35W này, nhưng mà cái dòng có chữ K, cái gì chữ K đây, chữ KF này, KF mọi người thấy nó là 125W. Thì mọi người có thể xem cái này để mình chọn cho nó một cái cái nguồn cho cái công suất cho nó phù hợp. Thì chữ K này có nghĩa là có thể ép xung được, còn chữ F này là phải bổ sung thêm card đồ họa rồi. Rồi cái đó là phần mình chọn CPU cho main. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người cái phần chọn, ví dụ như mình có một con CPU đi, thì bây giờ mình làm sao để mình chọn được cái main phù hợp. Bây giờ mình sẽ gõ một con CPU bất kỳ đi, mình sẽ chọn là con i7 đi. Ở đây mình hay chọn con i7 7700K nó lên luôn. Rồi mình gõ enter thử đây. Thì ví dụ như mình muốn chọn một cái con bây giờ mình có một con CPU thì mình kiếm một cái main cho nó, không biết là mình cũng chả biết là cái con i7 này 7700K thì nó cái socket nó hỗ trợ là bao nhiêu, thì nó đời nào, thì bây giờ mình sẽ bấm vào trang chủ của nó. Rồi i7 700K thì mình cũng bắt đầu mình lướt xuống. Đây mình chú ý một tí xíu là nó là Cadillac nhiều quá.
coffee lắc rồi gì tùm lum hết, mình không nhớ. Số lõi là 4x8 luôn. Rồi cái này thì mọi người cần thì có thể xem kỹ thôi. Mình thì mình chỉ hướng dẫn cách mọi người để chọn main, chọn CPU, chọn main cho CPU thôi. Đây nó có tích hợp đồ họa luôn này, đồ họa Intel HD 630. Rồi cứ kéo xuống. Rồi đây hỗ trợ socket XCLGA 1151. Thì đây con này chạy trên socket 1151. Rồi bây giờ mình sẽ ví dụ như mình tìm một con main Giga, thì mình sẽ lấy lại cái trang của Giga, bấm lại trang chủ, mình chọn sản phẩm. Giờ sản phẩm thì mình chọn cho Giga đi, mình chọn Giga thế đi. Rồi đây trên trang chủ Giga thì nó có một phần để mình liệt kê tất cả con main có socket là 1151. Đây bên mình chỉ nói là bên Intel thôi nha, còn bên AMD hay là gì đó thì mình chưa nói. Hồi nãy là cái con i7 7700 nó socket 1151 phải không? Mình tích vào chọn. Rồi trên đây nó sẽ liệt kê ra tất cả các con main mà của thương hiệu Giga mà socket là 1151. Rồi bây giờ có một vấn đề mình cũng muốn chia sẻ với mọi người là socket 1151 nó chia thành hai version, một version gọi là version 1 và version 2. Thì hình như mình nhớ là version 1 thì nó chạy được cái con chip Intel thế hệ thứ 7, thứ 8. Còn cái version 2 thì nó chạy được con chip là thứ 9, thứ 10. Rồi thì để bây giờ mình vào hai con để cho mọi người xem nha. Đầu tiên thì mình sẽ vào con rất là quen thuộc, đó là Giga H110MDS2. Rồi mình sẽ mở thêm tab mới. Rồi một con tiếp theo là H310, mình sẽ chọn con quen thuộc thôi, H310DS2. Rồi hai con này. Rồi đầu tiên mình sẽ vào con H110. Đây đầu tiên vào cái thông tin của nó là support. Hồi nãy mình nói sai, nói sai. Support thứ 7 và thứ 6, con Intel Core thứ 7 thứ 6 nó là 54 cho mọi người. Rồi mình sẽ chuyển qua con H310. Con này lại support thế hệ thứ 8 và thứ 9, có nghĩa là cái con chip Intel mà thứ 6, thứ 7 thì sẽ chạy được trên con H110, và cái con là thứ 8 và thứ 9 sẽ chạy được con H310. Mặc dù con H110 và con H310 cùng chung socket là 1151. Hơi rối không mọi người? Cái chọn main là rất là khó khăn giữa hai cái dòng này. Nói chung là một cái dòng này chứ không phải là hai cái dòng, nhưng mà nói chung là socket H110 chạy được trên con chip Intel là thứ 6, thứ 7, 8 và thứ 9, nhưng mà nó lại chia thành hai phân khúc, đó là H110 và H310 thì chạy các con chip khác nhau. Rồi thì con chip của mình là i7 7700K, thì nó là 7700K nên nó là thế hệ thứ 7. Ở đây nó cũng có ghi là bộ xử lý Intel Core thế hệ thứ 7, thì mình chỉ chạy được trên con chip H110. Không chỉ là con chip không chỉ là trên main H110 mà cũng có thể là các main để mình tìm thử coi. Giga H110 hình như là chỉ H110 thôi, 310 là chạy trên thứ 8, thứ 9 rồi. Mình sẽ mở thử con Z390. Đúng rồi, thì con chip con chip Core Intel thì chỉ chạy được thứ 7, thứ 8 thì chỉ chạy được trên H110 thôi. Từ thứ 8 thứ 6, thứ 7 thì chỉ chạy trên con H110, còn thứ 8, thứ 9 thì chạy trên H310 rồi mọi người. Thì cái vấn đề mọi người quan tâm nha, tại con ví dụ như con Z390 này, con H110 này, con H310 thì nó cũng trong một socket hết nha, đó là socket 1151. Nhưng mà mọi người chú ý quan trọng cái chỗ mà mình chọn CPU. Thì vừa rồi thì mình cũng vừa chia sẻ cho mọi người tất cả các cái định hướng để mà mình chọn một con CPU phù hợp với con main, hay là mà mình có một con main thì mình sẽ chọn được một con CPU phù hợp. Còn tùy theo nhu cầu sử dụng của mọi người thì ví dụ như văn phòng thì mình chọn con CPU này, còn gaming thì mình chọn cái con CPU khác. Thì cái đó thì tùy theo nhu cầu sử dụng của mọi người.
thì mọi người có nhu cầu sử dụng như thế nào thì có thể tham khảo thêm, hay có thể là để lại cái bình luận bên dưới cái video này thì mình có thể bổ sung thêm cho mọi người. Còn thì trong video này thì mọi người cần mình tư vấn hay hỗ trợ cái gì thì mình cứ để lại bình luận. Quan trọng là mọi người cho mình xin một cái mọi người thấy cái video này nó có giá trị với mọi người thì mọi người cho mình xin một đăng ký kênh cũng như là một like, cái đó là cái động lực để mình có thể mình biết cái gì thì mình chia sẻ lại cho mọi người. Thì chắc là cái video mình sẽ xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi cái video từ phút đầu đến phút bây giờ. Rồi chào tạm biệt mọi người, hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo.